Một ca khúc nữa, Hà Thanh Xuân xin phép được thay đổi không khí một tí xíu, làm nóng sân khấu hơn và ấm áp hơn trong lòng tất cả quý vị. Quý vị có đồng ý cho Hà Thanh Xuân đi xuống dưới gần với quý vị hơn được không ạ? Are you ready, Houston? Và tiếp theo chương trình, Hà Thanh Xuân xin được hát tặng cho tất cả quý vị và một ca khúc rất là quen thuộc của nhạc sĩ Trúc Hồ. Và hy vọng là bài hát này cũng rất ý nghĩa trong ngày hôm nay. Xin mời quý vị như một lời yêu thương nhất Hà Thanh Xuân muốn dành tặng cho tất cả quý vị tối ngày hôm nay. Và quý vị có thể làm nóng không khí hơn bằng một tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Yes. Xin mời quý vị cùng lắng nghe ca khúc Sẽ Hơn Bao Giờ Hết. Thank you. Vỗ tay lớn lên được không quý vị ơi? Make some noise. Houston. Thank you. Quý vị vỗ tay thì Hà Thanh Xuân mới không thấy lạnh thưa quý vị. Thank you. Đã có anh chiều nay mà đã nhớ anh ngày mai. Yêu nhau nhất ngày đêm nay, chọn kiếp sẽ không hề phai. Yêu anh em mãi yêu anh, dù mai đây em tin cuộc chiến. Yêu anh em sẽ yêu anh, dù có cách xa một đời. Quý vị sẽ ủng hộ cho Hà Thanh Xuân. Và quý vị ơi, Hà Thanh Xuân biết là quý vị đã ủng hộ rất nhiều rồi, nhưng mà mình có ít cho ít, có nhiều cho nhiều nha quý vị. Mình hãy san sẻ tình yêu thương, cũng như là một số người Việt của chúng ta đang cần rất là sự giúp đỡ của quý vị. Hà Thanh Xuân hy vọng là quý vị có thể giơ tay cao lên và Xuân có thể đến gần với tất cả quý vị hơn được không ạ? Thank you chị, xin cảm ơn chị rất nhiều ạ. Chị Liên. Thank you. Đang có anh chiều nay mà đã nhớ anh ngày mai. Yêu nhau ngất ngày đêm nay, chọn kiếp sẽ không hề phai. Yêu anh em mãi yêu anh, dù mai đây tình cuộc chiến. Yêu anh em sẽ yêu anh, dù có cách xa một đời. Thank you, xin cảm ơn quý vị. Sẽ hơn bao giờ em nhớ anh từng phút. Sẽ hơn bao giờ em gần anh đây. Sẽ hơn bao giờ em yêu ơi. Sẽ giờ hết hết những gì em cũng trên đời này. Hà Thanh Xuân muốn nghe tiếng vỗ tay của quý vị. Quý vị có thể vỗ tay lớn theo điệu nhạc được không ạ? Are you ready? Thank you. Quý vị cứ giơ tay lên, tất cả các anh chị em sẽ đi tới gần quý vị và quý vị có thể bỏ vào cái thùng nha quý vị. Thank you. Cảm ơn quý vị nhiều lắm. Thank you. Và một lần nữa, một tràng vỗ tay thật lớn cho The Ocean Band. Yes, thank you. Sẽ hơn bao giờ em nhớ anh từng phút. Sẽ hơn bao giờ em cần anh đến. Sẽ hơn bao giờ em yêu ơi. Sẽ hơn bao giờ hết những gì. Wow,
xin cảm ơn quý vị nhiều lắm. Và quý vị ơi, Hà Thanh Xuân không đến gần với quý vị hơn, nhưng mà quý vị cứ giơ tay lên và tất cả các anh chị em sẽ đến với quý vị. Và một lần nữa cảm ơn những tình yêu thương và những sự đóng góp của quý vị. Một lần nữa Hà Thanh Xuân xin được tri ân những tình cảm của quý vị và hát tặng quý vị câu hát bài hát này. Hân hết, hân hết những gì em có, xuân có trên đời này. I love you Houston, thank you. Một lần nữa Hà Thanh Xuân cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và quý vị ơi, mình cứ tiếp tục như thế này nghe quý vị. Không khí của chúng ta mặc dù trời lạnh nhưng rất ấm áp. Và Hà Thanh Xuân tin chắc là mình sẽ đạt hơn con số mà mình mong đợi. Và một lần nữa cảm ơn tất cả quý vị. Và Hà Thanh Xuân xin được chia tay quý vị. Chúc quý vị nhiều sức khỏe. Và một ngày gần nhất Hà Thanh Xuân xin được hẹn gặp lại quý vị tại Houston. Thank you. Xin cảm ơn quý vị nhiều lắm. Thank you Houston. Rất là cảm ơn nữ ca sĩ Hà Thanh Xuân. Cảm ơn quý vị đã ủng hộ rất là nồng nhiệt trong phần trình diễn vừa qua của Hà Thanh Xuân.